Xin kính chào quý vị. Tháng 1 năm 2023, xuất khẩu cá tra giảm 61% so với cùng kỳ năm ngoái, chỉ đạt 84 triệu đô la Mỹ. Có hai nguyên nhân chính khiến xuất khẩu sụt giảm. Thứ nhất, lạm phát giá thực phẩm và nhiên liệu tại các nước ảnh hưởng mạnh đến các hộ gia đình thu nhập thấp, khiến họ hạn chế chi tiêu, kể cả đối với những loại thực phẩm có giá phù hợp như là cá tra. Thứ hai, nguyên nhân khách quan là do tháng 1 năm 2023, Việt Nam có kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán, các nhà máy chế biến xuất khẩu thủy sản đều ngưng sản xuất từ 7 đến 10 ngày. Do đó, xuất khẩu cá tra sang hầu hết các thị trường và khối thị trường chính đều giảm từ 30 đến 60% so với cùng kỳ năm ngoái. Những doanh nghiệp xuất khẩu cá tra hàng đầu đều bị giảm doanh số từ 40 đến 57% so với tháng 1 năm 2022. Trong đó, Vĩnh Hoàn và IDI Corp giảm 57%, Vạn Đức Tiền Giang giảm 55%, Navico giảm 47% và Godaco giảm 40%. Xuất khẩu sang thị trường Mỹ giảm sâu nhất, cụ thể là 81% và chỉ đạt 10 triệu đô la Mỹ. Mặc dù tại Mỹ, lạm phát giá của thủy sản thấp hơn nhiều so với các loại thực phẩm khác, nhưng tiêu thụ vẫn bị sụt giảm. Trong một cuộc khảo sát gần đây cho thấy rằng 96% người Mỹ đang bị ảnh hưởng bởi lạm phát và trong đó hơn 50% đang bị áp lực rất nặng nề. Năm 2022, Mỹ đã nhập khẩu 129.000 tấn cá tra từ Việt Nam, tăng 21% về khối lượng và 74% về giá trị so với năm 2021 do giá tăng 53%. Xuất khẩu cá tra sang Trung Quốc và Hồng Kông của Việt Nam giảm 62%, chỉ đạt 13 triệu đô la Mỹ trong tháng 1 năm 2023. Kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán dài ngày đúng vào thời điểm Trung Quốc vừa dỡ bỏ hoàn toàn kiểm soát dịch Covid-19, khiến nhiều gia đình đi du lịch và ăn uống bên ngoài nhiều hơn. Do đó, các hoạt động xuất khẩu và nhu cầu tiêu thụ cá tra cũng phần nào bị ảnh hưởng. Tuy nhiên, thị trường này đang có những tín hiệu khởi sắc. Sau một hội nghị thúc đẩy giao thương nông sản và thủy sản Việt-Trung vừa diễn ra, Trung Quốc đã đẩy mạnh mua cá tra với số lượng lớn, đẩy giá cá tra nguyên liệu của Việt Nam tăng vọt từ 28.000 đồng lên 31.000 đồng trên 1 kg. Thưa quý vị, lạm phát khiến nhiều người tiêu dùng thu nhập thấp, hạn chế chi tiêu, nhưng chính tại các thị trường có lạm phát cao thì cá tra Việt Nam lại đang có những tín hiệu tốt hơn, nhất là các nước châu Âu. Điển hình như là Anh, Đức, Rumani, Ba Lan, Chile. Những nước này đều đang bị lạm phát cao từ 7 đến 11%. Cụ thể trong tháng 1 năm 2023, trong khi xuất khẩu sang các nước khác đều sụt giảm với tốc độ 2 con số, thì xuất khẩu sang Đức tăng đột phá 78%, xuất khẩu sang Anh giảm nhẹ 2%, sang Rumani tăng 310%. Và dù chỉ tăng 4%, Singapore cũng nằm trong danh sách hiếm hoi các thị trường nhập khẩu cá tra Việt Nam có tăng trưởng dương trong tháng đầu năm 2023. Dự báo trong quý 1, các thị trường chưa có những thay đổi đột phá sau nhiều tháng bị suy giảm nhu cầu vì lạm phát. Tuy nhiên, xuất khẩu có thể sẽ hồi phục từ quý 2 khi mà thị trường Trung Quốc thích ứng với các bối cảnh mới cùng với việc doanh nghiệp tham gia các hội chợ thủy sản quốc tế vào tháng 3 và tháng 4, tạo thêm các cơ hội để ký kết hợp đồng. Thực tế hiện nay, nhu cầu từ Trung Quốc bắt đầu nhiều lên, giá nguyên liệu trong nước tăng. Tuy nhiên, các doanh nghiệp lại khó thu mua được nguyên liệu vì nhiều bà con nông dân treo ao và nhiều người để cá quá lứa, kích cỡ lớn không phù hợp với xuất khẩu. Điều quan trọng là các doanh nghiệp cần chủ động sẵn sàng nguồn nguyên liệu để đón nhận cơ hội từ thị trường. Bản tin thương mại thủy sản của VASEP đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe. Xin kính chào và hẹn gặp lại.